Ai từng làm địa chủ đều biết nạp thiếp là để đề phòng tuyệt tự, nhưng lão gia họ Hoàng mỗi 3 ngày đều nạp thiếp nhưng có phải để sinh con, thậm chí còn đánh gãy tứ chi của nàng sau khi đưa về nhà, chỉ vì bị Hoàng đại tiên uy hiếp nếu không dâng phụ nữ làm cúng phẩm sẽ khiến mẹ đã qua đời của ông hóa thành xương trắng, hồn phách tiêu tán. Hạ đại sau khi biết chuyện này đã đến phủ họ Hoàng, tình cờ gặp một đại sư cũng đến để trừ yêu. Sau khi chào hỏi thân mật với quản gia, cuối cùng đã tìm được lão gia họ Hoàng. Không ngờ thời buổi này vẫn có người xen vào chuyện thiên hạ. Hoàng lão gia, đây không phải chuyện thiên hạ. Thời thế suy đồi, yêu ma hoành hành, ông và yêu ma đã hại bao nhiêu người, chưa từng tự trách sao? Cũng từng tự trách, nhưng tự trách không thể khiến mẹ tôi mãi mãi ở lại bên tôi. Điều đó là không thể, dù sao thời buổi cũng đã thế này. Thêm tôi cũng không sao, ông quá ích kỷ. Ông giữ hồn phách của mẹ mình lại nhân gian. Đối với bà ấy là một sự đau khổ và tà ác. Cầm miệng, người biết gì mà nói. Cha ta là đồ cặn bã bỏ vợ bỏ con, mẹ ta tần tảo nuôi ta lớn bằng nước mắt và công sức. Khi trưởng thành, ta cố gắng dành dụm, cuối cùng cũng mua được một căn nhà tồi tàn, nhưng mẹ ta làm lụng ngày đêm, bị bệnh không có tiền chữa, ta phải bán nhà với giá rẻ mạt, thậm chí tiền chữa bệnh cũng không đủ. Khi đó, ai đã giúp ta? Là ngươi, hay ngươi? Anh Di Đà Phật. Vị đại sư trong lòng đau xót, không phải vì Hoàng Mãng Trần có kẻ ác như Hoàng lão gia. Mặt tối, thế giới là như vậy, bước người ta từng bước trở thành kẻ ác. Thế gian này không có kẻ ác bẩm sinh, đều là bị ép buộc mà thành. Đại sư, xin hãy thi pháp cho hồn phách của lão phu nhân hiện về, để lão gia họ Hoàng nhìn xem mình đã làm những gì. Lão gia họ Hoàng, nhìn xem ai đang đứng sau ông. Lão gia họ Hoàng không tin nổi, quay đầu, đó là khuôn mặt ông ngày đêm mong nhớ, chỉ thấy khuôn mặt ấy đầy đau khổ. Mẹ ơi, mẹ thân yêu của con, anh Phúc đây. Vẫn là bàn tay quen thuộc, nhẹ nhàng đặt lên đầu ông, nhẹ nhàng vuốt ve. Mẹ ơi, con nhớ mẹ lắm, con đã để mẹ phải chịu khổ nhiều rồi. Mẹ không khổ, nghe mẹ đi, dừng tay lại, đừng làm việc xấu nữa. Nói xong, hồn phách của lão phu nhân ngày càng như làn khói bay lên trời. Đại sư, mẹ con, lão phu nhân đã hoàn thành tâm nguyện, đi vào cõi Tây Phương Cực Lạc. Lão gia họ Hoàng đứng ngay tại chỗ, thi thể thối rữa của mẹ ông hóa thành từng mảnh bụi đen và tan biến. Hoàng Thử Lang, ngươi lừa ta, ngươi từng nói sẽ khiến mẹ ta sống lại, ta liều mạng với ngươi. Đạo hữu, hắn chết như vậy, ngươi thấy thế nào? Đại sư, ta chỉ đứng nhìn. Bần tăng hỏi đạo hữu có ý kiến gì? Chết tốt, ý kiến của ta chỉ có vậy. Lão gia họ Hoàng tuy có quá khứ đáng thương, nhưng những gì ông ta đã làm không thể thay đổi. Hắn không chết dưới tay yêu ma, cũng sẽ chết dưới kiếm của bần đạo. Tên đạo sĩ thối, tên hòa thượng thối, các ngươi xen vào quá nhiều chuyện rồi. Hóa ra là một con trồn tinh thành yêu. Nghiệt xúc, ngươi có 100 năm tu hành mà không ở trong núi sâu tu luyện, tại sao lại đến nhân gian quấy phá, bị chu diệt cũng đáng. Thật nực cười, hòa thượng tu luyện trong núi sâu sao nhanh bằng 7 kiếp nhân duyên. Nghiệt xúc, tội nghiệt chồng chất. Dù hôm nay bần tăng gặp đạo hữu không độ hóa ngươi, ngày khác ngươi cũng sẽ gặp thiên phạt. Thiên phạt. Ha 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 ha. Tên hòa thượng chết tiệt, thời này ngươi giảng đạo lý với ta. Tên đạo sĩ thối, ngươi thật hèn hạ. Đạo sư trực tiếp giết là được, nghiệt xúc này tội nghiệt chồng chất. Muốn nó quay đầu là bờ, Phật tổ có đồng ý, bần đạo cũng không đồng ý. Không đúng đâu, đạo hữu, lão nạp còn chưa thực hiện nghi lễ mà đã giết rồi, bần tăng không có cảm giác gì cả. Hạ đại sau khi giết yêu tinh, ngay lập tức tinh luyện máu thịt thành mùi thơm ngào ngạt. Dùng yêu quái để tinh luyện, giờ không cần dùng máu thịt người để chế tạo mùi thơm nữa rồi sao?